will the virtuous Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, when quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tình chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư lý cố đạt lạc tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Sananto Suchedoye Alahadi Samya Samputosye. Namo Tạc Đắc Tha Tô Già Đà Già Alahadi Nam Miệu Tam Bồ Đà Tòa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou chi yuan jie ru lai zhen shu yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Hui Neng, Venerable YongHua, Venerable Lab-Phong people, and all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Thiên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Liêu Chủ, Sư Phụ, Sang Rần, Cơ Wei, Chu Gia Rần, Cơ Wei, Sang Chư Sư, Amitabha. Today is the 4th of August, 2019. We are gathered in Wei Mountain Temple in Rosemead, California, to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. Right now, we are on slide number 11 of chapter number 6, which is about repentance and reform. Sutra text, all of you. Now, all of you kneel, and I will first transmit to you the fivefold Dharma-body, refuge as a self-nature, and then teach the Markless, repentance, and reform. Jin ke ge ge hu gui, xin wei chuan zhi xing wu fen, fa shen xiang, xiang shen xiang, zhi shou wu xiang chan hui. Bây giờ mọi người quỳ xuống, trước ta truyền tự tánh ngũ phần, pháp thân hương, rồi truyền vô tướng sám hội. Now, he says, I'm going to transmit to you a special Mahayana Dharma. It's called the repentance and reform. And that, so you first need to kneel. It shows that you need to show reverence and gratitude in order for you to be taught. Cái phần này là quý vị phải nhớ đó, là quý vị muốn được dạy là phải biết cung kính và biết ơn mới dạy. You need to be, first of all, be respectful. This is very important for you to keep in mind, especially when you teach children, your children.
especially nowadays. Western education, it seems like we feel that we're entitled to buy education, buy knowledge. In Mahayana, it's conferred upon you, it's bestowed upon you out of compassion, out of kindness. So you need to be respectful for that to happen. Cái Đại Thừa chúng ta đặc biệt ở chỗ đó là quý vị muốn được truyền Pháp là phải biết cung kính và biết ơn. Cái cung kính là tại sao? Nhất là quý vị phải chú ý cái thời buổi này đó. Mình đi học, quý vị có thể gửi con cái đến mấy cái trường rất là giỏi, rất là nổi tiếng. Thành nào nó vào đó, nó có cái thái độ là nó cái về cái văn hóa giáo dục của cái thời buổi này đó là họ thiếu sự cung kính ở trong đó. Họ có nghĩ là mình lấy tiền mình mua được cái sự học vấn. Thiệt ra trong cái pháp xuất thế đó, quý vị phải có cái sự cung kính mới được dạy được. Okay? Không cung kính không dạy. I speak from personal experience. I came to my master's temples because with a lot of baggage, thinking that I'm better, I was better than them. Đó là từ cái kinh nghiệm của thầy đó. Thầy vào ở chùa Ngài Tiến Hóa đó, cứ nghĩ mình học vấn cao hơn người ta, mình giỏi hơn người ta. And so I wasn't taught anything important by these people. Thành rất là hổ thẹn là họ không dạy thầy cái gì mà quan trọng hết. Whatever I learned is from secondary sources. Cái gì ta học toàn là đồ rác, đồ bỏ rác hết. It's my master who taught me. Otherwise, his disciples felt that I was too arrogant to deserve to be taught. Ngài Tiến Hóa dạy thôi chứ thầy thôi, chứ còn mấy cái đệ tử Ngài Tiến Hóa không ai dạy thầy gì mà xứng đáng hết. Tại vì họ nghĩ thầy hơi ngạo mạn một tí. And gratitude. Why gratitude? Tại sao phải biết ơn? Nghe không được hả? She can't. There is too much echo. She cannot hear that well. Oh, it's này Thân Hương, cô qua cái chỗ khác này, tại cái máy nó ồn đó. Why gratitude? Tại sao phải biết ơn? A clue. When you're grateful, it's cheaper. Nếu cái việc mà biết ơn đó, thì cái trả giá nó thấp hơn một tí. Make sense or not? You have to be grateful because you cannot. It's priceless. The lesson you learn, those lessons are priceless. There's no way for you to pay for it. You don't have enough to pay for it. Phải biết ơn, tại vì cái việc biết ơn mới, tại vì những cái bài học đó nó là vô giá. Cái việc không cách nào mà đủ cái khả năng mà trả nổi những bài học như vậy. For example, you taught how to end your suffering. Chẳng hạn như được dạy là liễu cái khổ. How much is it worth to you? Billy says it's worth nothing to him. Billy nói không có đáng gì hết đó. He's so used to suffering that he says, why do I want to end suffering? Ông nào nói tôi là khổ cả đời tôi, tại sao tôi phải liễu khổ làm cái gì? Huh? Why bother? Priceless? It may not be for you. What about for your wife? That I have to figure it out myself. Yeah. Yes, question.
The internet says in Vietnamese there's a saying, you drink the water, you have to remember the source. Drink the water, remember the source. Uống nước phải nhớ cái nguồn. Okay, it sounds like a Vietnamese person, or what? Chicken to you. Chicken to you, yeah, definitely. Vietnamese from the Midwest. Yeah. Well, if you have the blessings, you naturally will be grateful. Okay. Cái việc mà biết ơn, người có lòng biết ơn là những người tự động có phước rất là lớn mới biết ơn được. It takes a lot of blessings to be able to become grateful, believe it or not. Cái vì phải cần rất là nhiều phước rất nhiều mới có được sinh được cái lòng biết ơn. Okay. So you check for yourself, see how many blessings you have, and I will transmit to you the fivefold Dharma-body, refuge of the self-nature. Okay. So this is the transmission that is from the self-nature. Đây là cái pháp mà nó từ cái từ tính của cái vị. Meaning what? Meaning that it is the ultimate knowledge. Cái pháp từ tính có nghĩa là cái pháp này là cái pháp mà nó tối cao. This comes from the highest level of wisdom. Đây là cái pháp mà nó từ cái trí huệ mà cao nhất quý vị có được. It's from your self-nature, from cái tự tính của quý vị, from the Buddha, from your Buddha nature, từ cái Phật tánh của Ngài Huệ Năng. And I would teach you your markless repentance and reform. And now Venerable Huệ Năng says, I would teach you. Tôi sẽ dạy cho quý vị. Lục Tổ nói, the markless, cái pháp vô tướng. Okay, markless here is the characteristic of Mahayana. All Mahayana teachings are markless. Cái vô tướng này là cái đặc tính của tất cả cái pháp đại thừa mình, nó đều là vô tướng. All Mahayana teachings are markless. Okay. So the true teachings are actually markless. And tất cả những cái pháp mà nó chân chính, nó đều là vô tướng cả. There's no mark at all. Okay. What does it mean no mark? There's a lot of people who are not who are new here and they don't understand the concept of no mark. Có những người mới tới đây không biết cái quan niệm vô tướng là gì. What is markless? Yes, Vicky. Why is it markless? Pay attention. Only Mahayana, they would use this term, markless term. In all the Buddhist teachings, they will not use this term because they don't understand the concept of markless. Yes, Vicky. Am I on yet? Okay, sorry. So markless means it's without a mark. Without mark. What does it mean without mark? You can't see. Please elaborate that it's a little there. bit more. A lot of people don't know what mark means. You can't see that it's there. You can't see. You can't see that it is what it is. You can't see it is what it is. Vô tướng là không có thấy được. Yes, internet people. Internet says no Chicken shape, to you. no shape or form. No shape or form. No shape or form. You can't see it. Invisible. Yes?
vô hình. Okay, what else? Green. Thing that we cannot perceive with our five senses. You cannot see the five senses. Someone is regurgitating the lessons. Không dùng ngũ quan mà thấy được. Meaning you cannot hear it, you cannot see it, you cannot touch it, you cannot smell it, you cannot taste it. Yes? Okay, là vô và nó không có hình tướng, nó không có ngửi được, không có liếm được, không có đụng được, không có thấy được. Okay, that's markless. Tướng là cái gì mà quý vị dùng cái ngũ quan cái vị mà thấy được. Your five sense organs see mark. Okay, whatever your four sense organs perceive, they're called marks. Theo con hiểu thì các pháp mà theo bên Đại Thừa mình nhận định là nó không có tự cái tướng của nó, mà nó nhờ những cái khác hợp lại, chẳng hạn ngũ uẩn của mình hoặc là những cái vật ở ngoài. Thành ra như trong kinh Quan Nghiêm nói đó, tất cả do có cái nghiệp, cái lực nghiệp mà nó tác động với nhau, thì không có cái gì chủ động trong đó. Ví dụ như giờ lửa nó cháy củi thì lửa nó táp củi, khi nào hết củi nó tắt, chứ không có ai mà chủ động trong cái đó hết. Thành ra gọi là các pháp nó không có tướng, tự nó có cái tướng. Nó không phải là tướng. Cái tướng là nói về cái ngũ quan. Không phải là cái chủ động là khác. Okay. Master Xianchu said something is incorrect. This is a problem. And this is why only Mahayana people understand this concept of markless. Bên cái Đại Thừa mình mới hiểu được cái quan niệm là vô tướng, còn cái vị chưa hiểu nổi đâu. But let me ask you, if you cannot perceive a sense organ, meaning that you cannot hear it. Bây giờ nói mà cái vị mà không có thấy được với cái giác quan, cái vị không nghe được. Okay. Ví dụ không nghe được thì the markless meaning you cannot hear it, right? Mình không nghe được. Okay? Let's stick with one sense organ. You can't hear it, không nghe được, right? So how is he going to teach it? Sao Ngài Lục Tổ dạy được? Huh? He says, I want to teach you. Mary Jo, he says, I'm going to teach you. But I can't hear. I mean, it's markless. Whatever I hear. What is it I'm hearing? Nếu mà nói không vô tướng, có nghĩa mình nghe không được á, thì Ngài Lục Tổ sắp dạy đây. Dạy cái gì vậy? What is it? It's perceived by the Buddha nature. Perceived by the Buddha nature. Too advanced for me. Nói thấy được cái Phật tính. What is a Buddha nature, by the way? It's that part of us that's the true nature that goes beyond our body and our senses and our mind. Sounds like fantasy, science fiction to me. Yeah, it does. Yes. And then who's going to believe you? How can you tell a non-Buddhist says it's actually, I'm going to science fiction? You like science fiction? Huh? Yes. Well, when you talk to people about that part of us that's beyond what we can see and perceive, we have a sense that we have that, whether you talk about it as the soul or it's deeper. It's deeper. It's very deep. It's a true nature. You shrinks are something else. You make promises and make us pay. That's too much. You know, I'm sorry, but you make me more skeptical. You keep on talking with marks and not hearing and deep, and you know, that's what kind of teaching is that? You can explain it to me. I don't have the words for that. That's the best I can do. Okay, just a minute. Let the young lady here who cannot hear very well. Mô Phật Thầy, là vô tướng là tức là vô hình rồi, làm sao mà thấy được như nghe được? Thế sao nghe được? Thầy mới hỏi vậy. Nếu mà nghe không được thì Ngài Lục Tổ dạy mà đâu có nghe được đâu, Thầy dạy làm cái gì? Cái này có thể Lục Tổ cái suy nghĩ Lục Tổ khác, là ông dạy cho mình để mình hiểu. Nếu mà dạy mà vô tướng làm sao mà dạy được?
Vô tướng thì mình nói vô tướng thiệt, nhưng mà Lục Tổ dạy không phải kêu bằng vô tướng, có thể Lục Tổ có cái phương pháp dạy cho mình hiểu. She says, this woman is much more creative than you are. She says, it's markless, but Master Wei Neng has a way of teaching it to us anyway. Very creative. Man, giỏi lắm. Yes, sir. The one in green. Does this have to do with like the Diamond Sutra, where he says that there's actually no difference between like a person and something else, because it's just the perception between subject and object? Does it have to do with does Markless have anything to do with that, like the main teaching from the Diamond Sutra? No, not quite. Good try. You try to confuse him with the Diamond Sutra or Vasha Sutra, but I'm not impressed. Good try though. Yes, internet people. One says, it seems like only enlightened beings will understand this. It's only for us to hear and not understand. Basically, we are just planting the seed in our mind so that one day we will understand. The other one is saying there's no mark of self, other, lifespan, and living beings. Wrong. Okay. Good try. Okay, that's wrong. Anyone else? Họ trả lời cao siêu dễ sợ thầy không hiểu. Họ trả lời là sao hết? Người nói kim cang, người nói là vô ngã, vô tha, vô đủ thứ. Thầy nói là trình độ cao quá, nói như không được, hiểu không được. If it's too advanced, how can people who are not smart, who are not educated understand? Nếu mà nó cao siêu như vậy, làm sao mấy người mà không có học thức, người không thông minh, làm sao ta học được? This teaching is for everyone. Although it's markless, mặc dù nó vô tướng, như là nó bài học như thế này, nó cho tất cả mọi người. Everyone. Give up? It's markless, but it is not devoid of marks. Cái nó vô tướng đó, không có nghĩa là nó không có tướng. Is it clear? When you hear the word markless, the first reaction you say, oh, it has no marks, therefore. No, markless, in a Mahayana sense, markless, but it is markless, but it's not necessarily devoid of marks. What does it mean? Vô tướng đều không phải là vô tướng. That's the definition of markless, by the way. Đây là định nghĩa của vô tướng. It's markless, but it's not devoid of marks. Nó vô tướng, mặc dù nó vô tướng, nhưng đều nó không thiếu tướng. Okay? So what does it mean? Nghĩa là sao? I struggle with this for a long time myself. I first started by memorizing a definition I told you a few years ago. Look, when I explained the Vasha Sutra 5 years ago, I taught you that it's not possible for me to explain to you for you to understand markless. Khoảng chừng 5 năm trước khi mà thầy giảng Kinh Kim Cang cho quý vị, thầy dạy quý vị sao? Thầy nói cái vô tướng này á, là quý vị chỉ cần học thuộc lòng thôi, thầy giảng quý vị không hiểu đâu. It's markless, ngũ xiang, ngũ xiang. Tiếng Tàu là vô tướng mà vô bất tướng. No, it's markless, ngũ xiang, ngũ bủ xiang. Vô tướng nhưng vô bất tướng. Okay, markless and yet not devoid of marks. Do the Koreans talk about this? Your sutra studies, did they talk about this in your training program?
orange. Yes. We heard about that kind of concept, but I don't know exactly. You don't use it. We use that kind of concept. We have it. Yeah, I You heard have about that. Yeah, But did anyone explain to you what it means? I don't get it. No. Okay. Because they don't understand what markless means. Okay. Thường thường ta giao dùng cái chữ vô tướng này, ta dùng cái chữ danh từ vậy thôi, chứ thực ra ta không hiểu cái ý nghĩa của nó. Okay. Markless and yet not devoid of marks. Vô tướng nhưng đều không phải, nó không có tướng. Is that clear? What does it mean not devoid of marks? Nếu như nói là vô bất tướng nghĩa là sao? It means that it has all kinds of marks. Vô bất tướng nghĩa là bất cứ cái tướng gì nó cũng có hết. So on one hand it says no marks, and then the other hand says it's not devoid of marks. That's what the true meaning of no marks. Thành một cái đại thừa mình khi nghe mà hơi mơ hồ một tí, hơi khó chịu một tí. Một bên nói là vô tướng, một bên nói là vô bất tướng, là nó không có gì mà không có hết, không có tướng gì nó không có hết. Any problems? Does it have to do something with you teach people with different experience? Like the person who teach with Markless, so he's he's not stuck with one method and use all different mark to guide students, something like that? Getting close. So a few years ago I taught you just memorize the definition. Okay, that's the first thing you do. It's not meant for you to understand right away. Cái pháp đại thừa nó khổ như vậy thưa quý vị. First you have to learn the concepts. Thứ nhất phải học cái định nghĩa. You learn the definition first. And then eventually, once it sinks in and your intellect doesn't reject it anymore. Cái dạy đại thừa nó khó cho đó. Quý vị trước tiên phải học cái quan niệm cái đó. Mặc dù không hiểu, phải học như thường. Học nó rồi, thì học một thời gian nó thấm rồi, thì bắt đầu cái óc quý vị nó không có bác bỏ nó. First thing has to happen, you have not rejected. Okay? So that's why it's important to learn a definition. That's why I did a few years ago for you. Learn a definition. No marks, markless, but not devoid of marks. Okay? And now you hear it again a few years later, which is that's what happened to me. Cá nhân thầy như vậy, thầy cũng hiểu. I struggled with this concept for 20 years. And a scary concept because I knew that one day I had to sit up here explain to you. Someone asked me about Sangwok, what is markless? And you say, it has no marks. It's not true. It has no marks, and yet it's not devoid of marks. So what does it mean? It's not devoid of marks, okay, means that there's no mark that it does not have. Nó vô tướng, nó không có thiếu tướng. The Vietnamese has double meaning. Thiếu tướng, it's a major general. You have to be Vietnamese to appreciate the joke here. There's no marks that it lacks. That's what it means. Meaning that it's black, it's blue, it's white, it's stupid, it's intelligent, it is rich, it is poor, it is nonsense, it is profound. Whatever Marijo talked about, we all have a science fiction, it is reality, it's all those things. Okay? That's why it's meant by not devoid of marks. Thầy nói vô bất tướng có nghĩa là không có cái tướng gì nó thiếu hết. Nó xanh, nó tròn, nó mập, nó ốm, nó cao, nó lùn, nó xấu, nó đẹp. Bất cứ cái tướng gì nó cũng có hết. Okay? It has all the marks. That's what enabled this Venerable 6th Patriarch to explain it to us. Bởi vì nó không thiếu tướng.
because it's not devoid of marks, vì nó không có tướng gì nó thiếu, thành ra ngài Lục Tổ mới dạy được, right? It has to have marks before he explains. Whatever he explains is marks. Bất cứ cái gì mà ngài Lục Tổ giảng á, là tướng. Agree, disagree. Of course, whatever he says, it's a sound. Nói là cái âm thanh. Therefore, what he's explained has marks. Thành bất cứ ngài nói cái gì, nó có cái tướng của cái âm thanh. So far, so good. So that has marks. And yet it's markless. Mặc dù nó có tướng, nhưng nó thiệt sự nó vô tướng. What does it mean? What does it mean? It has marks, and yet it's markless. What does it mean? It means, of course, you cannot understand. You cannot. Don't try to answer. Are you having a good time, Tex? Tex says this monk has lost his compass. He's speaking nonsense. Yeah? What's so funny? Huh? I'm sorry? Not markless. What does it mean? So it means it's not markless. You say that the dharmas are not markless. Well, and supposed to be funny. You say that they're markless. Well, they're not, because they have marks. It has marks, yes, and yet it's markless. That's what he's saying. It's so beautiful. You guys don't. A bunch of word trickery. It's just a bunch of trickery with words, is all it is. No, not at all. Yes, it is. This is so ingenious, my friend. The way he puts it is so ingenious. It means that I'm about to explain something very important, but it's markless. Dạy hay vậy sao quý vị? Ngài nói là tôi sắp dạy cái việc cái pháp nó là tuyệt vời. It comes from my self-nature. It goes to your self-nature. Từ cái Phật tánh của tôi tới Phật tánh của quý vị. Okay? It's markless. Okay? But what I am about to explain to you, okay, whatever you're going to hear is actually markless. It's ingenious the way that is phrased. It means that, yes. Does that mean something like he can say whatever he wants, but it ultimately comes down to the other person to understand it within their true nature, and it can't be communicated, it can only be understood or felt? No, that's a typical reaction of the teachers. Says, I explain to you, but actually your Buddha nature gets it, but I can't explain it to you. That's baloney. Don't buy into that. It's very specific. This is so beautiful. Nó hay dễ sợ, thưa quý vị. He says, this is a teaching from the self-nature. Ngài nói cái này là cái pháp từ cái Phật tánh của quý vị. Okay? From my Buddha nature, my self-nature to your self-nature. Cái pháp này từ Phật tánh của tôi tới Phật tánh của quý vị. It's markless, nó vô tướng. Okay? But it's markless. Meaning that, okay, whatever I'm going to tell you, okay, is markless. Tôi sắp nói một cái gì nó vô tướng. Meaning what? Don't be attached to it. Vô tướng có nghĩa là cái vị nghe đó, đừng có chấp vào nó. It's so Mahayana. Whatever you hear, don't attach to it. Because it's markless. Whatever you attach to, you attach to a mark. You attach to knowledge. Cái vị chấp vào cái sự hiểu biết, right? Whatever you hear, oh, this is a repentance thing. So you attach, oh, I just learned. That attachment to that knowledge, okay? Don't have that attachment. Nghe vậy thôi. Just listen. Repeat that. Lặp lại. Mình nghe mà mình không có attachment, tức là ý thầy nói như Tổ nói là no thought đó, đừng có vô niệm đó. No thought. Yeah. Vô niệm. Đúng. Không phải. The markless here, in the context of the teaching,
Khi nói về cái vô tướng mà dạy cái vị, he about to teach something that's markless. Ngài sắp dạy một cái gì nó vô tướng. That's text. This is the ingenious nature of the teaching. I'm about to teach you something so profound. Okay? Sắp dạy cái vị một cái pháp nó rất là thâm sâu. Alright? That you are able to understand. Quý vị hiểu được. Okay? But your mind will be attached to it. Mặc dù quý vị hiểu được, nhưng cái óc suy nghĩ quý vị sẽ chấp vào cái đó. Therefore, remember, okay, that mind attaches to, that creates attachment right there, that attaches to. Don't let it go out of control because it's markless. That's all he says. Basically, simply put, what I tell you, okay, don't be attached to it. Thì đại khái Ngài nói, tôi sắp dạy cái vườn pháp rất là thâm sâu, nó rất thâm sâu, thành cái vị không cần phải chấp vào cái nó. It's too profound, don't be attached to it. If you really understand the depth of this teaching, you won't be attached to it. Thực sự, quý vị muốn hiểu cái pháp này, không được chấp vào nó. Does it help? No, it doesn't. Shucks. Okay, give me a few more years, I'll find a different way. Yes. If a markless teaching is repeated, is it still markless by someone else? By who? Who repeats it? Câu hỏi là nếu như một cái pháp vô tướng mà được lặp lại thì cái nó vẫn còn vô tướng là không? Ta hỏi ngược lại ngay. Cái người mà lặp lại cái lời vô tướng này là ai? Who is this person? You? When you repeat it to your wife, say, honey, let me explain it to you. Okay? What does it become? Plenty of marks. Good question. Câu hỏi là thầy trả lời là nếu như mà mình mà cái trình độ ông này mà ông lặp lại cho vợ ông nghe thì chắc chắn là toàn là tướng không ạ? Any other questions? So in summary, okay, this markless Dharma here, it only means for this at this moment, at this level here, is don't be attached to this knowledge. That's the main thing. Thành ra thầy nói tóm lại, ngày hôm nay thì dùng cái chữ mà cái pháp vô tướng này, khi bất cứ khi học một cái pháp gì nó vô tướng thì đừng có chấp vào cái pháp đó. Don't be attached to anything you learn that is markless. That's very important to remember. Okay? That's the second the second characteristic of the markless teaching. Don't be attached to it. Thành ra cái gì mà những cái pháp mà nó giáo lý nó vô tướng, quý vị không được chấp vào nó. That's all there is to it. Okay? If you attach to it, you will not be able to comprehend that Dharma. Cái vị mà chấp vào cái pháp đó, cái vị không thể nào hiểu được cái pháp đó. So, what does it mean? Don't be attached to it. Listen to it like you watch sci-fi. Don't take it too literally. Don't take it, don't be. It's no big deal. Giống như cái vị quay cine vậy, quay cho vui vậy thôi, nghe cho vui vậy thôi, đừng có chấp nữa. Isn't it a waste of time? Phí thời giờ là không? And that's the ingenious part, sir. If you don't attach to it, then you'll be able to absorb it and realize it a lot sooner. Mà đây là cái tuyệt vời của cái lời dạy, là quý vị đừng có chấp như vậy, vì nó vô tướng đó. Nghe cái gì đừng có chấp, đọc cái gì đừng có chấp, thì lúc đó cái huệ quý vị nó phát lệ hơn nhiều và sẽ hiểu được lệ hơn. Alright? Okay, can we move on? Are you still unhappy about the fact that you still don't understand markless? Có ai có phàn nàn, khiếu nại gì không? Muốn khiếu nại gì không? Yes, sir. One in the back.
Thầy vậy mấy người ai là người niệm Phật á, người ta chấp vô đó, trụ vô cái đó, vậy người ta đâu có chắc chắn ngộ được không? Không được. Đó là cái sơ khuyết của pháp môn niệm Phật mà cái người tu bên Tịnh độ người ta chưa hiểu được, thành ra khi mà họ chấp vào cái hồng danh Phật đó, họ không đi tới đâu hết. The question he has is that if you don't attach to it, then the people who recite the Buddha's name, can they become enlightened? I said, my answer is if you recite the Buddha's name and you attach to it and say, see, I'm reciting Buddha's name. See, I'm a Pure Land person. I only recite Buddha's name. That person will never become enlightened. And that's why these people don't understand the Pure Land Dharma door at all. Vì vậy, những cái người mà nói như vậy là người không hiểu pháp môn niệm Phật. Okay? Because the reciting Buddha's name is also markless. Tại vì cái pháp môn niệm Phật cũng là vô tướng luôn nữa. Thầy dạy cô niệm Phật đó, okay, là chỉ niệm Phật thôi, đừng có chấp vào cái niệm Phật của mình, thì mới nhập được niệm Phật tam muội. So when I teach you to recite Buddha's name, okay, if you do not attach to your recitation of Buddha's name, okay, then your chance of getting into this recitation samadhi is a lot higher than you were to be so proud and go around and say, I am a Pure Land person, I learned from Master so-and-so. Okay? All the Mahayana teaching, okay, are markless. The people don't understand. That's why they are attached to marks. That's why they cannot accomplish the Mahayana Dharmas. Tất cả pháp môn Đại Thừa nó đều là vô tướng. Những cái người mà tu đó, họ chấp vào cái tướng đó, là người đó là tiểu thừa. Họ không có hiểu được cái pháp Đại Thừa. If you attach the marks, what are you? What are you when you attach the marks? I said in Vietnamese. Vietnamese people don't help them. What is it when you attach the marks? What are you? You're afflicted. What? You're afflicted. You're afflicted? No, you're much better than that. What are you when you attach the marks? No. Let's be nice. Yes. Hinayana. Or I didn't say it. It's Vicky, okay? Yes, Billy. You cannot accomplish your goal wherever you want to go. Come again? You can't accomplish your goal that what you That's true. You cannot accomplish your goals. Also, Vicky said something very nasty. All right. Can we move on? One more question over here. Right. Mô Phật Thầy, dạ tỷ Thầy nói vậy mình không có chấp, nhưng mà mỗi khi mình nghe Pháp, mình phải hiểu là cái lý đó làm sao mình để mình nhớ chứ. Dạ tỷ không chấp làm sao mà nhớ nổi. Không cần nhớ. Không cần nhớ hả? Không cần nhớ. Cái Đại Thừa mình không cần nhớ. Dạ. Nó dễ sợ lắm. Tại vì cái Phật tánh này thân hương, Phật tánh của thân hương, Phật tánh của cô đó nhớ rồi, mình không cần nhớ. Dễ sợ không? Thầy dạy khác Ngài Tiên Hóa cho đó. Ngài Tiên Hóa bắt cái vị nhớ, thầy không cần nhớ. Okay? She asked a very good question for a Pure Land person. Okay, she says, if you don't attach to it, how can you memorize it? I said, this is what makes us different from Master Shewa's teaching. He says, you should memorize it. You should recollect it and memorize it until you memorize it. That's his approach.
My approach is different. My approach is that don't memorize it. Just listen. When you listen, your Buddha nature remembers already. Okay? You don't need to memorize it. You will memorize it naturally. You don't need to try so hard. Không cần phải cố gắng mà nhớ nó. Like Xian Tung, what happened to her now? She's doing trash now? Oh, right there. Yes, Master. Xian Tung used to come to our lecture and ride copiously. Yes? Look at her right now. Lazy. For years, she would come to our lecture and say, oh, this is beautiful. Oh, this is new concept, new concept, new concept. And I kept on telling her for years that stop it. It's nothing to memorize, nothing to write. You write down, it's a mark. Okay? You create attachment to your notes. Even that, I want you to avoid. Ngay vì cái cô gì đó, cô chim cụt cánh đó. Cô mấy năm đầu tới đó, khi xuất gia rồi, ngay sau xuất gia càng ngày càng biên. Bữa nay trời quan này mà hay quá, này học mới, cứ lấy nốt hoài, cứ ghi chép hoài. Bây giờ thấy cô ngồi y như cái cục thịt vậy. ngủ gật. Tại vì khi quý vị mà cố ý nhớ như vậy, nó tạo cái chấp trước. Mà thầy không muốn quý vị có bất cứ chấp trước gì hết đó. Nghe là quên được không sao. Oh, I need you to hear, to listen to it. You forget about, you don't understand, I don't care. Không quan trọng. What you understand doesn't matter. I only need you to hear it. That's all. Okay? And eventually, you naturally understand it. Tự động quý vị sẽ hiểu. What's more damaging is that you attach to that. What you hear is not good. Mình nghe và mình chấp vào cái mình nghe là không tốt. Because that's what the Patriarch says. I'm teaching you something called repentance and reform, but it's markless. Therefore, don't attach to what I'm about to tell you. Okay? Only Mahayana, they have this. They teach you, and then they say, it's no big deal. Only Mahayana will you find this. Thành ra cái tiếng Việt hả? What? Kim Deung is starting a new rebellion. She said, "Thank you. I don't need to transcribe your stuff anymore." Don't you dare. You may not be attached to it, but I am attached to it. Thầy nói đừng có lộn xộn. Cô không có chấp nhưng đều thầy chấp. Yes. But Master, can we attach it to our Master? I hope you don't attach to me. Okay, moving on. Okay, so this is kind of cool. It's kind of cool. Only Mahayana, they teach you. It's a very, very important Dharma. It's a profound, it's an incredible Dharma. I'm about to tell you, but don't be attached to it. Thành ra Đại Thừa mới có như vậy thôi. Dạy cái gì một cái pháp kinh thiên đồng địa, nhưng đều nghe xong chỉ nghe thôi. Đừng có làm gì là quá, đừng coi trọng nó quá. Okay? Đừng có chấp vào nó. It's like speaking with both sides of your mouth at the same time. All right, 13. Sutra text. The assembly knelt, and the master said, the first is the precept refuge, which is simply your own mind when free from error, evil, jealousy, greed, hatred, oppression, and harming. 众胡贵 是曰义戒相即自心中无非无恶无嫉妒无贪嗔无劫害无戒相miệng戒相. Chúng đồng quỳ sư nói một là giới hương, tức là trong tự tâm vô quấy, vô ác, vô ganh tị, vô tham sân, vô cướp hại.
And it's the same thing when we explain the sutras in great details. Cũng như vậy đó. Chúng ta đó giảng mấy kinh này tốn rất nhiều thời giờ. It takes us years to explain his sutra. Mỗi cái kinh đó tốn cả mấy năm trời giảng mới xong. Earth Sutra took us how many years? 5 years. Cái kinh Địa Tạng là tốn 5 năm. Yes, it's the first stick sutra, but this stick here took us 5 years. 5 năm giảng kinh Địa Tạng này. Okay, how many did it take us to explain? Did we explain the Heart Sutra? Giảng kinh tâm kinh chưa? We did. The Heart Sutra is 250 Chinese characters. Tâm kinh khoảng chừng 250 cái chữ Tàu. How long did it take us to explain it? 2 years, 2 năm trời. Okay, it seems like every like we go into greater details than we should. Giảng nó rất là nhiều chi tiết cho quý vị thấy. So it's the same thing. The people who follow these, who walk into cold turkey into these lectures, says, listen, and don't be attached to it. Don't be says, oh, how come I missed the first part or the middle part or the latter part? It doesn't matter. The Mahayana, you just listen and don't. It's no big deal. Thành ra những người mà tới nghe giảng kinh nói trời, tôi nghe phần đầu sao tôi hiểu được, tôi nghe phần sau tôi uổng cái công của tôi, thì thầy nói là nghe kinh chỉ nghe vậy thôi, cho vui vậy thôi, chứ còn đừng có quan trọng lắm. You see, all these concepts are not necessarily something you need to understand. Nghe cho vui, không cần phải hiểu. Okay. So first, on slide number 14, first is the precept refuge. Thành cái sám hối là gì? The first thing he taught us morality. He says, what is precepts? What is the rules of morality? Giới là cái gì? Giới là gì? Is when your mind is free from error, from evil, jealousy, greed, hatred, oppression, and harming. Khi cái tâm quý vị mà nó không có cái sự sai lầm, không có cái ác, không có cái ghen ghét, không có cái tham, không có cái sân, không có cái áp bức, không có cái hãm hại người ta, cái đó là cái giới. What does it mean? It means that the first thing is that you clear your mind from all these negative things that you yourself reject. Okay? How do you reject? You reject from others. Cái tâm quý vị phải gạt bỏ những cái mà tư tưởng nó tiêu cực, mà nhất khi quý vị thấy những cái này ở những người khác. When you see this in others, do you like it? You like them at all? Quý vị thấy cái này ở người khác, quý vị thích được không? Can you like people who are wrong, who are evil, who are jealous, who are angry, who are hateful, oppressive, harming? Of course not, right? Quý vị thấy không? Nếu mình thấy người ta mà có vẻ ganh tị, người ta sân hận, người ta mình đâu có thích đâu, right? So that's what I would start. When you look at people like that, you don't like it. That's why you don't want to be like that yourself. Anh giảng gì lắm. Thầy khuyến khích cái vị là muốn mấy cái này đừng nói chuyện trừu tượng, mình nói một cách xác thực. Mình thấy người ta như vậy mình không có thích, mình ghét, thì mình không muốn được như vậy thì tự động mình sẽ thoát được. If you see that it repulses you, okay, that will free you from all this. Questions or comments? The reason I bring it up is because it's much easier for us to look at it, to detect this, to see this, discern this in others. But we do a lousy job looking at ourselves. Lý do thầy dạy quý vị cái này là tại vì quý vị
có cái biệt tài là nhìn những cái này, nhận được cái này ở người khác một cách tài tình. Yes or no? You can see this in others. You say, this person is so evil, this person is so greedy. Yes or no? But you never look at yourself, you look at your mirror, so, oh, how nice. Huh? You never see a greedy person, do you? And that's why the way they typically teach these precepts, rules, morality, is that you have to be like that. But you cannot see yourself, so how can you find out? It's easy for me to tell you when you look at Kim Deer and says, I don't have to be like you, I don't want to be like you. That is precepts. Make sense? That's how you teach children. Don't tell them about, oh, you shall have to be a good person. You find the worst friends, the worst kid in the block, and say, do you want to be like her? They get the message right away. Okay? Anh dạy con cái như vậy, quý vị phải hiểu cái thuật là vậy. Là mình dạy nó bằng cách đừng có dạy nó cái tốt, mà dạy cái xấu của cái đứa con nít khác đó, nó nhìn nó thấy được, nó là thấy bây giờ con muốn giống như nó là không, là chắc chắn nó bỏ cái đó ngay lập tức. Does it help? Sao Lụng parents are not here anymore, huh? The most important lesson for Alung. And all right? Questions? Okay, 15. Sutra text. The second is a concentration refuge, which is just your own mind, which does not become confused when seeing the marks of all good and evil states. 2. 定相即睹出善恶镜相，自信不乱，明定相. 2 là định hương, tức thấy các cảnh tướng thiện ác tự tâm không loạn. Okay, so on slide 16, now the next Dharma in repentance and reform. Cái pháp thứ nhì là cái pháp của cái định. Okay, first of all, in order to repent, you need to recognize good and bad, evil, good and evil. Thì thứ nhất á, là cái pháp thứ nhì của cái sám hối. Muốn sám hối, trước tiên hết quý vị phải biết là sai hay là phải, đúng không? So that is that you have to be able to recognize it. That's the first requirement for you to be able to repent and reform. Okay, and the second one is concentration or samadhi. Cái thứ nhì, Ngài dạy hay lắm là nhận thấy sai cái quấy rồi đó, thì cái phần thứ nhì là phải có định. If once you are able to recognize, discern between good and evil, you need to have concentration. Và có cái định. Okay? Questions? Okay? You want to repent, you have to be unafflicted. Okay? Cái định này giúp quý vị không bị phiền não. If you're afflicted, you cannot repent. Quý vị mà effectively, quý vị mà phiền não, nó khó mà sám hối vậy sao đâu. So far, so good. Number 3, other sutra text. The third is a wisdom refuge, which is simply your own mind, free from obstructions. It constantly uses wisdom to contemplate and illuminate the self-nature. 3. 慧相 自信无碍 chẳng以智慧万照自信. 3 là huệ hương tự tâm vô ngại, thường lấy trí tuệ quán chiếu tự tánh. This is a little bit more difficult to explain to you. Cái này hơi khó giảng một tí. And the third requirement after concentration is wisdom. Cái phần thứ ba là sau khi quý vị có cái định rồi thì quý vị có cái huệ. Okay, what is this wisdom here? The wisdom here, he explains it as you're free from obstructions. Cái huệ này Ngài giảng rằng cái huệ có nghĩa là quý vị không có, quý vị cái tâm nó vô ngại,
you free. You free and at ease. Tâm hoàn toàn nó tự tại. And you constantly use wisdom to contemplate and illuminate the self-nature. Và luôn luôn dùng cái trí huệ này để mà quán chiếu cái tự tánh. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? When you're in concentration, khi mà quý vị định rồi, ở trong định rồi đó, okay, then your mind is in a state will unfold your wisdom. Quý vị có định rồi thì tự động cái trí huệ quý vị nó mở ra. You don't have to do anything. Okay, that's why concentration has to come before wisdom. Bởi vậy quý vị phải có cái định rồi, cái huệ nó mới mở ra. Okay, and what for? This wisdom is what for? Khi mở cái trí huệ để làm cái gì? To contemplate, illuminate the self-nature. Cái huệ này để quý vị quán chiếu cái tự tánh của mình. It's not open wisdom so that you can make more money. Cái này mở huệ ra không phải để mà quý vị cầu danh cầu lợi. But it is in order for you to use a wisdom to contemplate your self-nature. Dùng cái trí huệ đó để mà quán chiếu cái Phật tánh của mình. Alright? That is the proper use of your wisdom. Đây là cái dùng của cái huệ của mình. You don't use the wisdom to gain an advantage over the others. Cái trí huệ này không phải chúng ta dùng để mà tìm cái lợi điểm, tìm cái ưu điểm hơn người ta, hơn đời, hơn người. Okay. So what's the point in opening wisdom? Yes. Question. Yes. Does holding on to the precepts eventually lead to wisdom and wisdom lead to greater concentration? Câu hỏi, cái vị giữ giới thì nó mở trí huệ nó mở, nó gửi tới cái mở ra, nó tăng trưởng định lực. It's not how it's traditionally explained. The reason why the Buddhist teaching they go there's very specific in the orders. Cái vị học Phật pháp á, phải chú ý tới cái thứ tự của nó. Okay. In the scriptures, you find that you first have to observe the precepts. You have to be a moral person. Okay. Trong Phật pháp sách kinh điển dạy rằng rất quan trọng phải chú ý đến cái chuyện này. Thứ nhất, phải giữ giới. Okay. Đừng làm bậy. Don't do evil. Do good only. Đừng làm chuyện ác, làm tốt thôi. Very simple. Precept is this. You know what's evil. Stop it. And you know what's good. Keep doing more of that. That's precept. Cái giới nó rất giản dị. Cái ác á, mình biết, mình nhận biết cái ác, ngừng lại, đừng có làm nữa. Cái thiền, cái tốt á, mình biết nó tốt rồi, mình cứ làm nhiều. Do more of the good stuff. Don't do the evil. So far so good. Okay, giới là như vậy. And when you are a moral person, okay, you will naturally develop concentration. Your concentration will increase. The more moral a person you become, the higher level of concentration naturally. Very easy. Thành ra một khi mà quý vị, cái tâm quý vị nó trở thành con người đạo đức á, thì càng đạo đức, cái trình độ đạo đức quý vị nó càng cao, tăng trưởng lên, thì tự động cái định lực quý vị nó sẽ tăng trưởng lên. It's automatic. Very easy. So far so good. This is a secret in Buddhism, by the way. There's a reason why we teach you certain ways. The Buddha taught us certain ways. Yes, sir. Question.
New people, please bear with us. We are free flowing. They can interrupt me anytime. If they do that, at their own risk and peril, because if you interrupt me, I forgot what I wanted to say. Well, that's okay too. Thầy rất là không có định lực, thành ra ai mà người ta hỏi thì hỏi lúc nào cũng được, mà hỏi thì thầy quên ráng mà chịu. Thầy quên nói gì ráng. Yes sir, go ahead. Does it work the other way too? The more concentration you have, the more moral you become? I'm coming to that. Just a minute. Okay, I'm coming to that. Good question. These people are not happy. I'm trying to tell you the secrets of Buddhist secrets, but he says, no, tell me something better. Such impatience. Thầy sắp dạy cái bí mật của Phật giáo, một cái viện học mỗi ngày mà không hiểu cái bí mật nó hay như vậy, mà nhất định hỏi thầy là phải hay hơn nữa. Okay, so let me continue. So you learn in Buddhism, you learn about good and evil. You refrain from evil, do good. That's a foundation of all spiritual teachings. Tất cả những cái bài học linh thiêng, thứ nhất là đều phải là cái đạo đức. Okay? Đừng làm ác, làm chuyện thiện. So far, so good. And because of that, when you have a moment of stillness, khi cái việc con người mà biết thiện, biết ác như vậy, mà ngừng làm chuyện ác mà làm chuyện thiện nhiều hơn, thì tự động một lúc nào đó cái vị có cái cơ hội mà cái tâm nó được thư thản, nó không bị áp lực cuộc đời nữa. Mình ngồi mình thiền thì maybe you meditate a little bit, or you go to the ocean and you swim a little by yourself, and that moment there will help you increase your concentration power, believe it or not. Cái lúc mà quý vị được thư thản đó, okay, thì cái định lực quý vị nó dễ tăng trưởng, dễ sợ. This is a secret, by the way. Cái đây là cái bí mật mà người ta không biết. They said, I need to meditate. No, you don't. Shh. Không cần phải thiền. Danny likes it. Who has time to meditate? Huh? You only need one split second. Okay? And the condition will bring you to increase your concentration. Có một lúc nào đó cái duyên nó tới, cái vị tự động sẽ tăng trưởng định lực quý vị. It's natural. That's a secret that most people don't understand. Người ta không biết cái bí mật này. This is why the Buddhist teaching, the Buddhas and the Arhats and all the monks and monks say, oh, you have to keep precepts, but they don't understand why. Okay? Ai cũng dạy cái Phật Bồ Tát, ai cũng dạy, nhất là A La Hán, mấy ông thầy chưa muốn dạy cái việc là phải giữ giới. Mong ai hiện giảng cái việc tại sao? No one could explain to you why. It's because if you become more moral, I repeat, this is very important. Do less evil. Nhớ là làm bớt ác một tí. We know you evil. Chúng tôi biết cái việc rất là ác. Cảnh gật rồi. Yeah, you evil. We know that. So be less evil, bớt ác một tí thôi. Do a little bit more good. Làm thiện thêm một tí nữa. That's what we ask of you. Phật dạy chừng nữa thôi à. Bớt ác, làm thêm cái tốt một tí thôi. Okay? And naturally, one of these days, you keep on doing that, one of these days, your concentration will increase. Naturally. You don't have to worry about it. Tự động một ngày nào đó, cái duyên nó tới, cái định lực cái vị nó tăng trưởng tự động, không cần phải thiền nữa luôn đó. That's why these people, they do walking meditation, but they do evil. The moment they stop walking meditation, they go back and cheat on their employees, lie to their girlfriends, and stuff like that. And they can do walking meditation and meditate until they're blue in the face. Nothing's going to happen. Thành ra thầy nói cái việc nghe, nhiều người nói là tôi học cách đại thiền, thiền đại thừa của quy ngưỡng của mình. Đều quay lưng lại, ngừng thiền xong cái đứng dậy đi gạt người ta, đi lừa người ta, ăn cắp này ăn cắp nọ. Okay? Thì thiền bao nhiêu nó cũng chả tiến bộ gì hết. All right? So it's not about the good evil. I want you to pay attention. What he's teaching is about do less evil, more good. That's what it means.
Cái giới là như vậy. Giới là mình bớt cái ác một tí. Ok? Bớt ác thêm một tí nữa và làm cái thiện thêm một tí nữa là cái giới. That is the precepts. So far so good. It's very achievable. It's not meant to be something that is so far removed from you, from reality that it's not for you. Đừng có nghĩ là cái giới mà Đức Phật dạy là cái giới mà là cho những người mà không phải cho quý vị. It's for everyone. And because of that, this concentration, the 6th Patriarch teachings is also achievable by everyone. Vì vậy, cái định này đó, mà Ngài Lục Tổ dạy, nó cũng là mọi người đều có thể thêm định được hết. Okay? So far so good? Oh. And because of this concentration increase, the natural increase in concentration, your wisdom will unfold. Và vì quý vị thêm định lực tự động đó, cái trí huệ quý vị nó mở ra một tí nữa. Don't have to do anything. Không cần làm gì hết. Nothing whatsoever. It all happens automatically. Nó tự động, nó mở ra. And the key is what? Do less evil, do more good. That's the key. Là cái bí mật là quý vị phải thêm cái thiện và làm ít cái ác thêm một tí nữa. Là cái động chư nó xảy ra, định nó tăng và chư hệ nó tăng trưởng lên. It's all automatic. Okay? So far so good? Now, going back to the two questions. Doesn't precepts increase wisdom, and then wisdom increases samadhi, or the other way around, whatever? Okay. Có người hỏi câu hỏi chính là hỏi nếu không phải là có phải là cái mình giữ giới trước mở huệ mới tăng trưởng cái định lực. No. God. Not for you. Not for you. For you, confused people, you have to go morality, concentration, wisdom. Cái người mà mê muội như quý vị phải bắt đầu từ giới, xong rồi tới định mới huệ được. So far so good? What I'm explaining to you is consistent with the Buddhist teaching and Patriarch's teachings. Tôi đang dạy cái vị nó tương ứng với tất cả những lời dạy của Đức Phật, Bồ Tát và chư Tổ. Agree, disagree? However, if you use wisdom here to contemplate and illuminate the self-nature, cái dùng cái hệ này, the point here is if you open the wisdom, what do you do with it? Yes? Khi quý vị mở cái hệ rồi, làm gì với cái hệ bây giờ? Okay, this Patriarch here says you should think about, contemplate your self-nature. Cái huệ này để dùng quán chiếu cái Phật tánh của mình. Okay, you do that, eventually one day you will become enlightened. Cái vị làm như vậy, một ngày nào đó cái vị sẽ đắc đạo, đắc giác ngộ. So far so good. This is a promise, by the way. You will become enlightened if you do it this way. That's the pathways. That's the progression. Okay? You contemplate, you contemplate, you contemplate. Eventually, you become enlightened. Cái quán chiếu như vậy sẽ được đắc đạo. So far, so good. Once you become enlightened, it's no more orders. Một khi một cái vị đắc đạo rồi, đắc giác ngộ rồi đó, không cần phải theo giới định huệ nữa. You don't need to go from precepts, samadhi to wisdom. You can go from wisdom to precepts, wisdom to concentration, concentration to wisdom, concentration to precepts. It's all over. There's no more order. Một khi cái vị đắc giác ngộ rồi đó, khi không có cái thứ tự nữa. Question in orange. Dạ bạch thầy, con có một câu hỏi là cái tâm của mình không nắm được, làm sao mình vô được cái định? Cái tâm của mình không nắm được, làm sao mình vô được cái định?
Why you keep on asking hard questions? Hỏi khó vậy. She says, if you have no control over your mind, how can you enter samadhi? Hey Alung, how do you enter samadhi? You absolutely have no control over your mind. Huh? Yeah? How do you enter samadhi if you have no control? Yes, Jim? Cross your legs. Cross your legs. Xếp bằng lại. Boring. Nhảm như thế. Well, how do you get there? Cross your legs. How do you become richer? Cross your legs. Làm sao làm nhiều tiền hơn? Xếp bằng đi em. How do you find happiness? Cross your legs. Muốn hạnh phúc hơn? Xếp bằng đi. Be more original. Yes, Billy. Billy's going to be original. I think we should bow to Buddhas or Master Shengwas often. Make vows? Bow to? Yeah. This is how you control your mind? Billy says, I have no control over my mind, therefore I bow to the Buddhas and Bodhisattvas. That's one way, yes, absolutely. Một cách là đảnh lễ, yes. But the question is that she wants to explain to me, how is it I have no control over my mind, and yet I can enter samadhi? How is it possible? Để ý cô này câu hỏi là tôi hoàn toàn không có cái tự chủ với cái tâm của tôi. Làm sao mà tôi nhập định được vậy? How did I enter samadhi? She says. Giơ tay nó đợi tới đây. Thầy con hiểu cái ý thầy nói là không cần biết là control không control, nhưng mà cái chìa khóa ở đây đó là thầy mới giảng rất hay, là mình làm ác bớt, mình làm tăng cái làm thiện, từ từ tự động cái wisdom nó mở ra thì nó biết mọi chuyện, có phải vậy không? Cái lúc đó mình quán cái tâm sao trên này, nhưng mà phải có làm bớt ác là nhiều thiện thì mình không cần trí huệ vẫn có thể nhập định được. Dạ, tự động nãy là nó tự động nó mở. Bên ngoại đạo người ta đâu có trí huệ chân chính đâu, ta vẫn nhập định được như thế. Thành ra cái chìa khóa ở đây con muốn con nắm được ở đây là thầy nói là rất hay, là hồi nay con không biết, là mình cứ làm thiện đi rồi bớt cái ác đi, từ từ cái gì nó tới nó phải. Không cần biết. Học đây là đệ tử ngài Tiên Hóa. This is a Master Shengwa disciples. She's a spy. Mô Phật bạch thầy. Giống Lục Tổ Huệ Năng á, thầy trước khi đi vô trong cái đạo tràng của Ngũ Tổ thì biết bao nhiêu ở trong những cái Phật tử rất là nhiều, mà ngài làm những cái gì đó ai nào cũng chê hết trơn á, đâu có thích ổng làm những cái chuyện gì đâu. Cơm nước bữa củi đồ này kia ai nào cũng chê, ai nào cũng không có thích hết trơn mà ngài không có nghe, không có thấy, là quyết tâm công chuyện của ngài làm là làm, người ta nói cái gì nói ổng đâu có nghe mà đâu có thấy, là cái định của ổng quá là cao, cái giới của ổng trấn giữ rất là hay đó. Con hiểu biết như vậy đó thầy. Đúng, nó đúng. Đúng. Chứ giống bây giờ mình ở đây một nhóm đi, người ta nói cái gì đó tốt xấu gì mình chẳng nghe được hết. Bây giờ cái người đó nói cái tiếng xấu đó, mình cũng có cái trí huệ, mình cũng quan sát được cái người đó là chưa đủ cái phước báo mà để nói chuyện, để nói một câu đó cho người ta nghe được. Thì này Lục Tổ Huệ Năng cũng nhịn được, cũng giữ được luôn. Theo mình biết Lục Tổ Huệ Năng nó giữ được cái giới, nó đâu cần lại, đâu cần học kinh, cần gì đâu, không có cần cái giới trên, nó chỉ cái tâm thanh tịnh, cái giới giữ cho nó đúng đắn là cái gì nó cũng vượt qua hết. Cái gì đâu Phật. Ngừng chưa? Được rồi đó. Nói nhiều quá nguy hiểm lắm.
Nói gì vừa 4 câu rồi nhớ không? Yeah. Dạ thầy, nhưng mà nhập định là mình đâu có dính mắc vô cái gì đâu. Nếu mà còn dính mắc rồi nắm cái tâm là làm sao mà nhập định được? Nhắm mắt đâu có nghĩa nhập định đâu. Dính mắt attach thầy, chứ không phải là chấp dính vô. mắt với là nhắm mắt cũng nhập định không được nữa luôn. Đừng có đòi hiểu. This woman's problem is that she wants to understand before she does it. It's typical of Western educated Westerners, educated people. They want, explain it to me. Why, how it's going to happen, why it happened before I am willing to do it. It's a Western sickness. Westerner's sickness. I need to agree. I need to understand before I do it. Yes? That's me too. I need to understand it. I need to agree. Okay? It doesn't make sense to me, I don't do it. Đây là cái bệnh của cái người bên Tây phương. Học thức văn minh bây giờ ai cũng đòi hiểu mới chịu làm. Mà không hiểu không làm đâu. Nói đi, nói màu đỏ, red. Mô Phật thầy, theo con nghĩ con người của mình tất cả mình buông xuống, mình đừng có thắc mắc này thắc mắc nọ, đừng có suy nghĩ nhiều quá, cái tâm mình sẽ đặng xuống, mình sẽ tịnh. Chứ mình suy nghĩ hoài thắc mắc hoài không giờ tịnh nổi. That's correct, đúng. Bớt suy nghĩ, bớt đòi hiểu. Don't try to understand. Cứ đừng có đòi hiểu. Thầy đã dạy cái vị, bỏ thì giờ dạy cái vị đã hơn 1 tiếng đồng hồ là bớt ác, làm thiện thôi. Tự động nó nhập định. Đã nói vậy rồi, nhất định phải hiểu thêm nữa. She says, you see, I spend over an hour explaining to you. In order to enter samadhi, all you have to do is to do less evil, more of the good. You will enter samadhi. Your samadhi will increase, whether you like it or not. I told you already. And now she wants, explain to me why. Because I don't know. I don't care to explain to you. Biết nhiều quá. You becoming attached to knowledge, chấp vào cái biết đó. Okay? Just do it. Okay? It's not meant for you to understand. Cái vị hiểu cũng có lợi hết đó. Whether you understand more will not help you enter samadhi at all. Biết nhiều hơn nó không có giúp quý vị nhập định đâu. Thành nói quý vị làm gì? Why do I bother explaining to you? All right? So far so good? Okay. So it's very clear. Okay. So you have to be careful. Okay. When you are not enlightened yet, you need to be aware of the orders. Okay. Chưa giác ngộ thì phải hiểu cái thứ tự. You have to be a more moral, be a gooder person, a better person. Okay. Thành cái vị phải nhớ cái thứ tự nó là mình chưa giác ngộ đó. Okay. Especially you recite the Buddha's name, muốn niệm Phật. When you practice mantra, tập cái thần chú, right? You tell your Indian students, don't worry about it. Okay, don't worry about tantras. That's not necessary. When you practice meditation, the purpose is to increase samadhi. Okay, increase concentration. You do that. I explained to you. Very simple. Do less evil. Do more good. Every day, try to be that way, and you will enter samadhi. You will improve. Thành thầy giảng cái ngày hôm nay á, trước giờ mình dạy thiền đó, dạy người Tây phương dạy không được. Ta nói là mình cái giới luật là cái đạo đức là người ta đâu có muốn nghe đâu. That's a problem I've had for the last 14, 15 years. I teach Chan meditation, and if you teach them about morality, no one wants to hear it. They want to be here about happiness, want to hear about love, unconditional love, and all those things.
You teach them to go hug a tree. It's much easier than teaching them to be a better person. Dạy người ta đi ôm cái cây dễ hơn là dạy người ta trở thành người đạo đức hơn. It doesn't pay to teach you to be a moral person. Không dạy, nó chả có lợi gì hết đó. Okay, so you see how patient I am. I waited for over 10 years to tell you this. Lúc trước mà thầy bắt đầu mở miệng nói như vậy, chắc chắn không có ai học thiền đâu. I guarantee you, if I started teaching you about morality, there's no one would learn Chan at all. Okay, you are the proof that you got here today after 14, 15 years because you did less and less evil and more good. Agree or disagree? You are my proof. Quý vị biết không, thầy kiên nhẫn lắm. Ngày hôm nay, chúng ta có ngày hôm nay là tại cái vị, những trình độ cái vị từ thấp tới cao là tại cái vị càng ngày càng bớt ác, càng ngày càng hướng thiện hơn. Có là không? Yes or no? Agree, disagree? Well, just like this person here, như cái em bé này mới vào này. Okay? A typical, how old are you? Too old or too young? Huh? 37 already? Why are you old? Cô này Sayini 37 tuổi rồi. And they're educated, có bằng cử nhân vậy đó, không biết nữa, kỹ sư vậy đó, engineer and everything else, okay, and always every time you teach them something, say why. Cái người nào vào có học thức, có giỏi, thông minh dễ sợ, họ dạy cái gì đó, tại sao vậy? Thầy giảng tại sao vậy? Okay. If it were 14, 15 years ago, I would spend the time to explain to her. Mấy 14 năm trước, thầy sẽ bỏ thời giờ giảng cho nó nghe. Nowadays, what do we do? Bây giờ mình nói gì? Shut up. Just do it. Nói câm miệng lại đi, làm đi, đừng có lộn xộn. If you do it, you understand. Làm sẽ hiểu. Nghe chưa không? You understand? You hear it không? You don't need to understand. Just do it. Do less evil, do more good. You will enter samadhi. Chỉ làm thôi, không cần hiểu. What? Dạ con làm rồi nhưng mà cái tâm nó cũng đi trong vòng hai thái cực vậy á. Vừa thiện vừa ác, vừa đúng vừa sai. Nó cái lộn xộn vào. She said, I did it, but my mind is more confused. Half evil, half good, or half good, half evil. She's not sure which side. Vừa thiện vừa ác, không biết thiện lại. What's her problem? She's arguing again. You see, this woman is like that. You explain to her, and that's what she says. But. Giảng một cái là hoài nhưng mà. This is why we don't explain to you. Không thèm giảng vì vậy đó. Giảng cái hỏi là không có đâu, thầy hiểu lầm con rồi. You don't understand me, master. But. Okay, that's for the psychologist and psychotherapist job to explain to you. We don't explain to you. We don't get paid to explain to you. Cái đó là chuyện khác. Phải được dạy trình độ định lực đủ cao, có trí huệ rồi đó mới được dạy tiếp. Cái này trước tiên phải mở cái định lực cái đã, xong mở trí huệ sau. Chưa có định lực thì mở trí huệ chưa được. Mà chưa có trí huệ thì dạy cách mà phương pháp giải quyết những vấn đề không được.
What happened is she said, but it's still, I don't get it. I'm still struggling. I said, of course you're struggling because it takes time. You need to have higher level concentration, higher level wisdom before you teach, before you taught a lot more how to deal with those things. If you quit before that, tough luck. Okay? Bỏ sớm ráng mà chịu. All right? Any other question? Yes, Francis. Master, by doing just more good and less evil, could we get to the 9th level of samadhi? Can you get to what? The 9th level. The 9th level of samadhi? 9th, 8, 9. 9th level of samadhi? Yes. No. Okay. No. There's some special knowledge between 8 and 9 that we need to teach you before you can make it. Okay? If you want it systematically, so in principle, you need some special knowledge that we need to confer to you. You need to have that knowledge for you to break through from 8 to 9. That's why the non-Buddhists will not ever be able to do it, because they don't have that knowledge. If it weren't the case, anyone could make it to 9 already. Because you know, there are a lot of good people. They are becoming less evil and more good every day, and they still can't make it. Câu hỏi là nếu như mình chỉ làm bớt ác mà nhiều thiện hơn, mình tới được cái tứ quả La Hán không? Thì nó không được. Tại sao vậy? Nó tóm tắt á, cái người bên ngoài đạo, bên ngoài Phật giáo, họ có rất nhiều người rất là tốt, mà bớt ác, bớt tốt, thêm tốt, bớt ác, nó liên tục như vậy. Mà tại sao họ không đạt tới được tứ quả La Hán? Cái gọi là cửu định đó, là tại vì là muốn tới cửu định phải có một cái phương pháp, có một cái tri kiến mà bên Phật giáo mình phải dạy mới được, mà biết cái đó mới tới được, mà không biết không tới đâu không được. Thành ra phải được dạy mới tới được, mà không được dạy tới không được, không thể nào tới được. Not possible without the training. It's proven in history of mankind already. Trong Phật, cái lịch sử loài người chưa bao giờ có thể có được xảy ra. It never happened before, ever. Yes. Mô Phật thầy, phải cần xuất gia mới tới cái trình độ được không? Cái đó phải cần xuất gia. Should you shave your head? You mean you shave your head? Nói là cô phải cần cạo đầu không hả? She said, should I shave my head? I don't know how to answer that. She's a head, she's a matriarch of her family. So we tell her to shave her head, we have a lot of enemies. They'll be lost without, it's like they will lose their leaders. Cái gia đình cô, con cái, con cháu chắc, cháu chít của cô là lệ thuộc vào cô. Bây giờ cô cạo đầu nó làm gì bây giờ? Nói tầm bậy. Dạ tỷ mình muốn tới cái trình độ đó, mình phải cần xuất gia mới tới được không thầy? Ý là vậy đó. Tại gia đâu có tới được đâu. She says, no, I don't want to live the home life. Far from my mind. I said, oh, thank you. Thiệt ra tài gia tới cũng được. Tài gia tới được. Tài gia nhiều người. Hiện bây giờ sư Mỹ có nhiều người tài gia đã giác ngộ rồi, đừng có nói chuyện mà tứ quả La Hán. Tài gia còn tới trình độ cao hơn tứ quả La Hán nhiều nữa luôn. Tài gia mà còn cao hơn đệ tử Ngài Tiến Hóa luôn nữa. I said, not true. You don't need to leave the home life. Susan can keep her hair and still reach fourth stage Arhat. And the truth is that in the U.S. right now,
there are a lot of lay people who reach fourth stage arhats. Có những người and actually a handful of lay people I know of who actually are high level than Master YongHua's disciples, left home disciples. So you don't need to leave the home life. Text says, yeah. Can you play the guitar and still reach a fourth stage arhat? Yes. Can you be famous and reach fourth stage arhat? Absolutely. Okay? The harp. Okay? Any other question? Oh, yes. What the lady just mentioned about Huineng simply doing what he was assigned without getting afflicted by all the criticism toward him, that was an act of no mark, right? Come again. What the lady just mentioned about Huineng simply doing what he was assigned without getting afflicted by all the criticism toward him, that was an act of no mark, correct? No. Again, for this person here, she's probably Vietnamese, that's why she referred to Master YongHua disciples back there. Her comments, Hoàng Ngân nói đấy, cô này, cô người Việt Nam có hiểu được câu hỏi cái đó phải là cái hành động người vô tướng này không? Ta nói không phải. Okay. My advice to you is that the no mark is not something that you can understand. Thầy khuyên quý vị như vậy này, khi nói về cái vô tướng đó, nghe cho vui vậy thôi, chứ vì hiểu không được đâu. Okay. Your lack of understanding what no mark means doesn't mean that doesn't prevent you from becoming enlightened. Bằng giờ không hiểu vô tướng, nhưng được quý vị vẫn có thể đắc giác ngộ được như thường. Okay? Don't worry about it. I know that the more I explain about no marks, I can spend a lot more time explaining to you about no marks, but that's not going to help you. Giảng cái vô tướng này, giảng nhiều hơn cũng chừng đó thôi à. Tại cái vì không phải để quý vị hiểu, it's not meant for you to understand. It's meant for you to hear it and not attach to it. Nghe để không chấp vào thôi. That's much more important than understanding. Just listen. That's it. Okay? Nghe cho vui vậy thôi. Đừng có chấp vào đó. That's why, you know, I will tell you, young man, the Chinese, you sit like that, it's a big no. But in the U.S., we don't care because it's really no mark. Chọc cái ông này, tưởng mấy người nó không hiểu Phật pháp, tội lắm, tới duỗi chân duỗi cẳng nằm lên nằm xuống, ta nói cái trong cái hệ thống người Tàu Việt Nam là chết đó nha. Nó tới nó trừng trị đó. Cái hệ thống mình là tình bờ. If you truly know marks, you can do whatever you want. We don't care. Agree? It's okay. Relax. Okay. Just do less evil. That's all. Bớt ác là được rồi. Không cần. It doesn't matter what you do, how you sit, how you lie or whatever. Nằm ngửa hay là nghiêng hay là gì đó, cứ chả ăn nhầm nhé, chỉ bớt ác rồi, thêm thiện là được rồi. Yes, another question here. Red. Mô Phật thầy, con tính xin hỏi là thầy, giống như thầy nói là tại gia cũng có thể tu tới cửu lệnh hoặc tới A-la-hán. Cách tu làm sao thầy? Thầy hướng dẫn cho con coi. Phần cuối cùng này nói nghe không rõ, xin lỗi. Cách tu là sao? Rồi cái câu đó cuối cùng là nói gì? Thầy xin lỗi nghe không? Mô Phật thầy, con tính xin hỏi thầy. Thầy nói mấy người tại gia cũng có người tu tới cửu lệnh và A-la-hán. Thành ra con cách tu sao mà tới cái trình độ đó?
Cách tu là sao hả? Cách tu làm sao mới tới trình độ đó vậy? Mong thầy hướng dẫn cho. This is so typical. These women of this era, they say, I want to learn, but they don't say, I want to learn. They say, how can one do it? Okay. The question is, what do you need to know? And how do you learn to go from that special knowledge, acquire that knowledge that brings you to ninth level of samadhi, which we call it, which is the fourth stage arhat. Okay. What happens is that in order for you to learn that knowledge, you have to reach 8th level samadhi first. Thường á, quý vị phải tới bát định mới được dạy. Okay. Before 8th level samadhi, there's no point in teaching you. Trước đó dạy cái vị vui. It's a waste of time because the same thing you teach, you learn something like that girl back there. Why? But. Tại vì cái vấn đề chính là khi mà dạy cái vị trước quá sớm á, cái vị nghe một cái vị đều hỏi thêm, hỏi cứ muốn biết thêm. You want to understand more and more and more and more. Okay? So it's not possible. The knowledge will be bestowed upon you when you're ready. Thường những cái pháp đó sẽ được truyền cho cái vị khi mà cái vị đã chuẩn bị xong rồi, đã sẵn sàng mới được dạy. Còn dạy trước không dạy. We don't give it to you prematurely. Okay? All right. Any other questions? Okay, number 19. You still have 15 more minutes. Sutra text. When he creates no evil, cultivates all good without becoming attached, is respectful of superiors and considerate of subordinates, and sympathetic and concerned towards orphans and widows. 不造诸恶，遂修众善，心不执着，净上念下。I don't know how to read this. Gu Chung. What are the first two Chinese characters? Anyone knows how to pronounce it? 金续平孤，金续孤平，金续孤平，Mĩnh Huệ Xiang, không tạo chữ ác, tuy tu chúng thiền, tâm không chấp trước, kính thường, niệm hạ, xót thương cô bần. This is when the old Vietnamese is much more concise and trying to use the new Vietnamese. Đây là những cái pháp này mà giảng dùng cái cổ văn Việt Nam mình, nó có cái lời điểm hơn là dùng những cái tân văn nó nói nó mất ý nghĩa nhiều lắm. Thành ra nhiều khi học Phật pháp phải chịu khó bỏ thì giờ học cái cổ văn một tí. So even though you Vietnamese, I know there's a trend for the Vietnamese nowadays to abolish the old Vietnamese. It's a bad mistake. Đây là cái thầy khuyên người Việt Nam đó. Okay, là không nên bỏ cổ văn mình. Cái cổ văn người tiếng Việt mình nó có những cái trí huệ, những cái tri kiến về trí huệ mà cái tân văn nó không có được. You do not ever want to abolish the old Vietnamese ever. It's a big mistake. Just like the Chinese now are going into the simplified Chinese, that's a huge mistake. They gain a lot, but then they lost a huge wealth of their Chinese heritage. The Chinese wisdom is in gold, in old Chinese, not in new Chinese. Giống như là bên người Tàu vậy, bây giờ ta có khuynh hướng ta bỏ cái chữ cổ văn của người Tàu, mà bỏ cái đó là mất cái kho tàng vô giá của họ. Cái trí huệ người Tàu thâm sâu nhất ở cái cổ văn, không phải ở tân văn. Tân văn trí huệ nó không có. The new Chinese language, I'm sorry, I know I'm going to offend a lot of Chinese officials. Okay, they don't have the depth of wisdom that the old Chinese have. Right.
Yes, sir. They're doing it on purpose in order to destroy people's ability to think. There. We don't go into politics. Yeah, I'm telling you, that's the way it is. They don't want people to be able to question. They don't want people to have knowledge. In all fairness, you're not them, you don't know. It's your inference, it's your interpretation, which I happen to disagree. I'm not kissing up to them because I'm receiving no Chinese donations. I disagree because if they truly understand the value of the ancient Chinese wisdom, they wouldn't do that. Okay? If they really knew the treasure they have, no one would give it away. Never. Okay? The reason they do it, I believe, is for economic reasons. Not, to me, that's a driving force behind the economy. Because they need to keep the economy going. It's not politics at all. It's not about control. Oh, yes, it is. It's about control. Yes, but not directly. Part of the advantages of a thriving economy over there is that people are happier. Not necessarily since entirely for political purposes. How about humanitarian? It's not fair to say it's only politics. What about there are a lot of them? In a communist system, everything is about politics. Everything is about politics in a communist system. In America, yes, sir. But once you reach the top of the economics, the super rich, okay, they change. They go for value. They go for quality. More money doesn't mean anything to them anymore. So it's not fair. Even here in this country, we're driven by the economy, by money. But once you have a lot of money, okay, your next frontiers for your challenges are about philanthropy. It's about culture, no longer about economics, my friend. Agree, disagree? In some cases. No, I'm talking about not the lower tier of the super rich. I'm talking about top tier super rich. They are no longer challenged by money. Well, that's right. Okay, and for the kind of brain power they have, money is not enough. Money doesn't provide them with a satisfaction anymore. It has to go into arts, has to go into culture, has to go into philanthropy. What they don't have, my friend, is spirituality. That's the highest level of challenge for them, and yet none of them understands it. That's why. That's right. If you don't understand that, this country will perish. Yeah. You will lose it. You will lose all your wealth because you can do all the philanthropy you want, all the culture you want. But if your soul is impure, if your soul is evil, you have an evil mind that does philanthropy, it's no good to you. It's no good for humanity. It's no good for the country. It's just a stupid monk's opinion. Okay? So, going back to this, thầy xin lỗi, đang giảng về cái ông này thích cãi lộn với thầy lắm. Ông này nhất định ông nói về chính trị này nào, thầy nói không. Mình nói bàn chuyện chính trị để nói chính trị cho quý vị biết, thiệt sự không phải là chính trị đâu, cũng không phải kinh tế đâu, mà vấn đề là linh thiêng. Không phải văn hóa, cái tâm của con người đó, cái trí của con người đó. Mà quý vị mà muốn tới trình độ cao rồi đó, cái ngay chuyện từ thì cũng chưa đủ nữa. Phải vào linh thiêng mới thỏa mãn được cái trí của quý vị. Cái tâm quý vị nó không thấy thỏa mãn. All the philanthropy you do in your entire life will not make you happy because your soul is still unhappy. Only your brain feels happy, but your soul is still unsatisfied. Sorry. And that's what all these rich, super rich are finding out. Okay?
No matter how much money they spend on Bill Gates spending on doing saving the world and those things, the guy is still not happy. Let's face it. It's because he's not paying attention enough to his spirituality. That's the escape. All right? Not how you feel good in your heart. It's not enough. Where are we? Yes, sir. Yes, aye, sir. Okay. Going back to slide. We are slide number 20, số 20. A mind of wisdom creates no evil. Cái người có trí huệ đó không làm chuyện ác. Okay, that's the definition of wisdom. The mind that has wisdom, okay, is incapable of creating evil, of doing evil. Cái tâm mà có trí huệ đó không thể nào làm ác được. Không thể nào được. It's not possible. What does it mean? Nghĩa là sao? What does it mean to you? Hey, Along, what does it mean to you? Troublemaker. Look at that. And this is a boy who thinks of evil only every day. Cái thằng này nó chỉ phá thôi. Thành nó không hiểu được. Hả? He's the antithesis. How do you call that? Antithesis. Okay, something like that. To pure goodness. The mind that has true wisdom cannot do evil. What does it mean to you? Nghĩa là sao? Cái tâm mà nó hoàn toàn, nó có trí huệ, nó không thể nào làm ác được. Không thể nào làm được. Yes, Billy, orange. I think that means there's no Markless anymore, right? You don't. He cannot do evil, but doesn't mean it's Markless. Yes, sir. You have true wisdom, you know better. He knows better? You know better than to do evil because you know the consequences of it. No, sir. He doesn't know better. He doesn't even know. He doesn't know that's evil. He doesn't know. Nó không biết cái ác mà nó cũng biết biết cái thiện không. Thầy nói không có, nó không biết cái thiện, nó biết cái ác luôn nữa. Yes. Who else? What else? Why? Why is it important to you? Why is it important to you that when you have wisdom, you can no longer do evil? And why is it important? Yes, Francis. Master, is it because there's no self? Okay, but so what? So they're not self-serving, so what? So don't know. You don't know. Okay. Almost there. Okay. Không còn ngã nữa. Yes, internet. Internet says all state arises from the mind. If the mind produces no evil thought, then you won't commit evil. So what? I don't commit any evil. So what? Không làm ác thì cái gì đâu? What's the big deal? So as long as you don't have true wisdom, you always suspect that you do some evil so that you're staying humble? You too scheming. No, you don't suspect. The people with wisdom don't suspect. Người nói là tôi mà có trí huệ là tôi sẽ không mình nghi ngờ những cái ác, không có thể nói là cái vị có trí huệ không có nghi ngờ nữa luôn nè. Yes, ma'am. So is there no discriminating between right, wrong, bad, good, Getting there. beneficial, and all Getting this? there. Yes. If
Cô Quả Ngân. Mô Phật và Thầy, con người ta có trí huệ đó thì nó không có khổ, con người ta không có trí huệ thì có khổ phải không Thầy? Exactly. You see, it takes a spy to understand that. Cái người gián điệp mới hiểu được cái chuyện này thôi. The spies are so evil. Thật sự, you know they're so unhappy. Lý do anh hiểu được là tại vì cái người đi gián điệp mà chuyên muốn nghĩ chuyện ác không mới làm gián điệp được. Yes. Internet says when you are not doing evil, you are not buying to the law of cause and effect and surpass the wheel of birth and death. You're still bound by the law of cause and effect. What are you talking about? N'importe quoi. Almost there. Almost there. Okay, I'm running out of time. Sorry, I have no more time to waste. I need to observe strict schedule here. One more minute. The reason that your mind is incapable of evil is very important to you because that's when you know you are truly happy. Until then, you cannot be truly happy. It doesn't matter what you do. It doesn't matter how rich you are, how smart you are, how lucky you are. You will not be truly happy. Tại vì cái quan trọng ở đây là nếu như cái tâm quý vị nó không thể nào làm được cái ác nữa đó, lúc đó quý vị thiệt sự là chân hạnh phúc. Trước đó quý vị không thể nào có được cái chân hạnh phúc nữa. This is very Buddhist. Only the Buddhists understand that. The non-Buddhist says, "Oh, I have a new house, therefore I'm happy. I'm helping. I'm helping others. I'm happy." Okay, those are temporary happiness. But if your mind is incapable of evil, you're always happy whether you help people or not, whether you have money or not. Thành ra quý vị, nếu như mà cái này bên Phật giáo đặc biệt cho nó biết cái này mà người khác ngoài Phật giáo ta không biết cái chuyện này. Là thường ta nói là mình có tiền, có của cải, có danh vọng, danh tiếng mình mới hạnh phúc được cái gì. Cái đó là nó chỉ tạm thời, nó không hạnh phúc được. Còn cái vị khi mà cái tâm cái vị nó thuần rồi, nó không còn thể nào làm cái ác được rồi. Lúc đó cái tâm cái vị thiệt sự nó biết cái chân hạnh phúc là cái gì. Okay? Time is up. Thank you everyone. So next time we continue on slide number 20. We're not finished yet. Okay? So we start at 9:19, huh? Kim dear. Okay? Okay. Okay. Okay, can we do a rebirth transference to help these people get to the Pure Land? Out there, it's funny. We're doing the 49-day service for some people. One of which is Francis is